Rô béo kết hôn lần thứ 3 với bạn gái kém 14 tuổi. Ronaldo béo và bạn gái người mẫu Selena Lopes đã quyết định tổ chức đám cưới ở Ibiza vào cuối tuần trước. Cặp đôi xuất hiện trong bộ đồ trắng, lễ cưới có sự tham dự của gia đình, bạn bè hai bên. Ronaldo béo và Selena tuyên bố đính hôn vào tháng 1 sau khi huyền thoại 47 tuổi cầu hôn bạn gái trong kỳ nghỉ ở Caribe. Họ đã hẹn hò được 7 năm qua. Selena Lopes bắt đầu nghề người mẫu khi mới 16 tuổi. Đây là lần thứ 3 Ronaldo cưới vợ. Người vợ đầu tiên của Ronaldo béo là nữ cầu thủ Maylin Dominguez. Họ kết hôn vào năm 1999 trước khi ly hôn vào năm 2003. Huyền thoại bóng đá Brazil sau đó gặp gỡ người mẫu đồng hương Denise Ciccarelli. Họ đã tổ chức một đám cưới xa hoa tại Chateau de Gentilly vào năm 2005.